Khi biết tới phương pháp Penguin nữa thì mình mới nghĩ ra được một điều là muốn lạnh lùng, muốn cool ngọt trong mắt mọi người, yên tâm, đã có Penguin Bikini giúp các bạn câm như hến, đính như sơn, đẹp như ngọc. Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của Cha Cha 2K cuộc sống sinh viên. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ về phương pháp Penguin, một phương pháp mà có tác dụng thay đổi cấu trúc mặt của bạn nhưng mà theo một thời gian lâu dài nha các bạn. Đầu tiên mình sẽ nói sơ qua về phương pháp Penguin nha. Thì cái phương pháp Penguin này thì nó có vào năm 2018 do một bác sĩ tên là Michumel sáng tạo nên. Thì nó có tác dụng là làm cho mặt của bạn trở nên thanh thoát hơn, rồi kiểu như sống mũi sẽ được cao hơn, rồi mắt sẽ được có hồn hơn, rồi kiểu như là nó sẽ không còn mỡ luôn các bạn. Thì nói chung là làm cho mặt các bạn đẹp hơn nha. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem qua những hình ảnh trước khi mà mình tập Penguin nha, và sau khi mình tập Penguin nha. Thì mình biết đến được phương pháp này là vào khoảng chừng tháng 8 năm 2019 á. Lúc đó là mình đi mùa hè xanh, lúc đó trong đoàn có một chị kia khá là thân với mình mà chị mặc chị đó rất là đẹp luôn các bạn, nhìn rất là thanh thoát luôn, nhìn như là người phụ nữ châu Á vậy đó. Rồi cái lúc đó mình mới hỏi chị đó, chị ơi tại sao mà lúc em mình mới hỏi chị là chị ơi tại sao mà lúc em giảm cân rồi mà cái mặt em nó cũng còn khá là bư vậy chị. Cái chị đó chỉ cho mình biết cái phương pháp này. Lúc đó là mình cũng không biết cái phương pháp đó tên gì luôn, chị đó chỉ nói thôi, mình chỉ làm theo thôi. Cái mình tập cho tới bây giờ luôn. Em khoảng vài ngày nay cái mình lướt YouTube, cái mình thấy video của anh bác sĩ được đề xuất, cái mình mới bấm vô mình coi. Cái lúc đó mình mới biết phương pháp đó là phương pháp Penguin luôn á. Thì tính tới thời điểm hiện tại thì mình gắn bó với phương pháp Penguin cũng được 8 tháng rồi nha các bạn. Hồi đó mình nói nhiều lắm các bạn, mà từ khi biết tới phương pháp này á đỡ rồi, không nhây nữa. Mình sẽ vào vấn đề chính nha các bạn. Thì phương pháp Penguin này đầu tiên các bạn cần phải tìm cho mình vị trí đặt lưỡi đúng nha. Thì như các bạn đã biết hàm răng mình sẽ có hai hàm trên và hàm dưới phải không? Đây là hàm dưới đúng không? Và dẹp qua bên thì mình sẽ lấy hàm trên thôi nha. Thì các bạn tưởng tượng đây là mấy cái răng, nó mình còn không hiểu thì mình vẽ ra nha. A few moments later. Đây mình sẽ vẽ hàm răng của mình nha. Đây là răng nha, chứ phải dây chuyền nha mấy má. Giờ các bạn hãy dùng lưỡi cảm nhận nha. Phần đầu tiên từ răng cửa nè, các bạn đếm vậy đó. Cái răng cửa các bạn đi vào là các bạn sẽ đụng vô cái phần nó nhám đúng không? Cái đó là gọi là phần gù ghề. Vô xíu nữa là các bạn sẽ gặp một phần u lên đúng không? Giống như đồi núi vậy đó. Các bạn đi đường gù ghề bắt đầu nhu lên là cái cục này. Tiếp đến là cái phần nhám. Các bạn để lưỡi vô các bạn thấy nó nhám các bạn. Vị trí đặt lưỡi đúng là các bạn đặt ở cuối phần gồ ghề nha. Các bạn đặt cái miệng răng ha, cuối phần gồ ghề nha. Khi mà các bạn đặt cái đầu lưỡi đúng ở phần cuối phần gồ ghề đó là cái đó đúng được bước đầu. Thì bước tiếp theo là các bạn giờ lưỡi mình sẽ còn phần thân lưỡi, mình đít lưỡi đúng không? Không có đít thân lưỡi thì mình đặt phần thân lưỡi ở đâu cho đúng. Phần thân lưỡi nằm chèm bẹp xuống cái đường cong này á, cái đường đồi núi cong với mấy cái đường chấm này á. Nãy mình có vẽ, mình nói thì khó hiểu nhưng mà mình sẽ làm cách này cho các bạn dễ biết nha. Thì đầu tiên là các bạn đặt cái đầu lưỡi mình ngay cuối phần gồ ghề đúng không? Rồi các bạn cười ăn, khép hàm răng lại, rồi các bạn phát âm giúp mình ra chữ yên nha. Yên. Rồi các bạn giữ nguyên lưỡi mình ngay vị trí đó nha. Vị trí đó là vị trí đúng đó các bạn. Nói chung là phương pháp này nó có tác động chính là tới cái đường hở của mình và hạn chế đi việc ngủ ngáy nha các bạn. Vì khi ngủ ngáy là mình sẽ hở bằng miệng, mà như các bạn đã biết rồi đó, hở bằng miệng rất là có hại cho bản thân luôn, và đặc biệt là thẩm mỹ khuôn mặt nữa. Thì hở bằng miệng á, lâu ngày là cái hàm này của bạn nó sẽ bị khục vô đây nè. Rồi còn lỗ mũi của bạn càng bị bẹp và càng ngày càng bự to ra các bạn. Do đó các bạn hãy nên hở bằng mũi và bỏ đi việc hở bằng miệng nha. Hay cả khi mà các bạn tập thể dục hay là vận động mệt thì các bạn phải hở bằng mũi nha. Thì lúc mới đầu tập phương pháp này á, thì các bạn đừng nên đặt nặng quá vấn đề làm mình căng thẳng nha. Thì các bạn
Mới đầu thì các bạn kiểu như các bạn nhớ lúc nào thì các bạn hãy tập lúc đó thôi. Thì cái này mục đích chủ yếu là các bạn hình thành một thói quen. Khi mà các bạn hình thành một thói quen thì các bạn không cần phải tập nữa, các bạn chỉ cần nó như một thói quen của mình thôi là các bạn sẽ làm mỗi ngày luôn nha. Do đó thì đừng nên quá đặt nặng quá vấn đề là phải tập phương pháp này mọi lúc mọi nơi nha. Cho hiện tại mình đừng nghĩ dịch các bạn, cái mình ăn rồi ngủ mà ghét rồi cái mặt mình nó bự luôn nè. Và từ khi biết tới phương pháp Big Win nữa thì mình mới nghĩ được một điều là muốn lạnh lùng, muốn cool ngọc trong mắt mọi người, yên tâm, đã có Bikini giúp các bạn câm như hến, đính như sơn, đẹp như ngọc. Mình thấy phương pháp Big Win này được nhiều người biết tới đó bạn. Mình thấy nhiều youtuber khác hay là mọi người khác đều đã thành công và có feedback các bạn. Giờ mình sẽ cho các bạn xem qua những hình đó nha. Trong đó thì bài tập này nó cũng sẽ có hiệu quả với từng người khác nhau. Thì ví dụ có người khoảng 1-2 tháng, có người khoảng 1-2 năm khác nhau. Do đó các bạn đừng nên nản chí nha, quyết tâm vì một tương lai tươi sáng đang chờ đợi chúng ta. Thì các bạn nào có thắc mắc hay là có câu hỏi gì muốn hỏi mình thì các bạn hãy comment xuống phần comment, mình sẽ giải đáp thắc mắc cho các bạn nha. Thì mình cảm ơn các bạn đã xem hết video của mình nha. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like, share, mình ký kênh ủng hộ mình nha. Chúc các bạn thành công. Cảm chào.